nay xin được gửi đến toàn thể quý vị lời cảm ơn chân thành, lời kính chúc sức khỏe và lời chào thân thương nhất, và xin được chúc cho toàn thể quý vị sẽ có một buổi trưa thật ý nghĩa vui vẻ bên người thân và gia đình. Kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và trong giây phút này đây thì giờ lành, giờ đẹp, giờ hoàng đạo thì có điểm rồi, và không để toàn thể quý vị chúng ta phải chờ đợi lâu hơn nữa, thì ngay bây giờ xin được kính chào kính mời tất cả toàn thể quý vị chúng ta sẽ cùng nhau tạm gác lại những câu chuyện tâm tư tình cảm của mình và sẽ cùng nhau hướng tròn ánh nhìn của mình trở về phía cánh cổng của ngôi nhà khang trang. Và đừng quên vang lên những tràng pháo vỗ tay thật lớn, thật dài và thật nồng nhiệt để chờ đón chủ nhân của ngôi nhà khang trang trong buổi trưa ngày hôm nay ạ. Vâng, và chính vậy xin kính chào kính mời anh Quang Văn Thắng cùng với chị Tòng Thị Hướng sẽ cùng nhau di chuyển về phía sân khấu chính để ra mắt diện kiến với toàn thể quý vị ạ. Và toàn thể quý vị một tràng vỗ tay thật lớn để chào mừng ạ. Quý anh chị sẽ cùng nhau trong trẻ bước di chuyển về phía trung tâm sân khấu chính để ra mắt diện kiến với toàn thể quý vị. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và đã và đang hiện diện tại trung tâm sân khấu chính ngay lúc này đây, cho phép Nhật Sơn xin được trân trọng giới thiệu với toàn thể quý vị, đó chính là sự hiện diện của chủ nhân ngôi nhà khang trang mà trước mắt toàn thể quý vị đang được ngắm nhìn trong buổi trưa ngày hôm nay. Và chính hai người họ đã cho tất cả chúng ta lý do có mặt tại đây để chung vui và để chúc mừng. Giờ vâng, một câu ai khác đó chính là sự hiện diện của gia chủ anh Quang Văn Thắng cùng với chị Tòng Thị Hướng. Kính thưa anh chị, có lẽ rằng ngày hôm nay toàn thể các cụ, các ông, các bà cũng như cô dì chú bác, bạn bè xa gần của anh chị đã trở về đây đông đủ để chung vui, để chúc mừng cho anh chị và để có những lời cảm ơn đến sự hiện diện của toàn thể quý vị. Thì ngay sau đây kính mời đại gia đình mình sẽ chuẩn bị cúi một cái cúi chào thân thương để thay những lời cảm ơn chân thành, lời chân sâu sắc nhất đến sự hiện diện của toàn thể quý vị. Và kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và ngay bây giờ thì cho phép đại gia đình của chúng tôi xin phép được cúi chào cũng như là diện kiến đến toàn thể quý vị một tràng vỗ tay thật lớn để cùng chúc mừng Tổ chức như này của mình Pino em nó sắp bằng ngày có sẽ đi chơi ngam đâu. Xin được món đồ tàu đồ làng các bạn tổ chức các bạn nổi pha cả trắng sau đại diện là anh chị ở đoàn đại diện ở chút sở moni sò tặng sò trao hóa tích này của mình Pino ngày em bản phủ bổ sung ảo ái ái và lúc trung phủ chú côn. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và có thể nói rằng là trong cuộc đời của mỗi con người chúng ta, ai cũng đã được sinh ra và ai cũng được lớn lên và ai cũng có trong mình những niềm mơ ước, niềm hoài bão và niềm hạnh phúc riêng của chính mình. Và đại gia đình của chúng tôi ngày hôm nay cũng vậy, anh chị đã có cho mình những niềm mơ ước, niềm hoài bão và niềm hạnh phúc đó đã thực sự trọn vẹn khi anh chị đã đi làm ăn vô cùng vất vả, bon chen, ngược xuôi và đã phấn đấu rất là nhiều. Và ngày hôm nay trước mắt toàn thể quý vị chúng ta đang được chứng kiến đó chính là một ngôi nhà khang trang, một ngôi nhà mà ai cũng hằng mong ước không toàn thể quý vị. Và đó cũng chính là kết quả của một quá trình phấn đấu không ngừng nghỉ. Và đó chính là lý do lớn nhất để toàn thể quý vị đã cùng nhau trở về đây để chung vui, để chúc mừng trong buổi trưa ngày hôm nay. Và ngày hôm nay với sự diện của đông đủ toàn thể quý vị, đó chính là niềm vui, niềm vinh dự và niềm hạnh phúc lớn lao cho đại gia đình. Và thay lời cho gia đình ngày hôm nay một lần nữa thì ban tổ chức chương trình chúng tôi xin được gửi những lời cảm ơn chân thành, lời chân sâu sắc nhất đến sự hiện diện của tất cả toàn thể quý vị. Sau trước tiết này có mẹ Pino sớm nọ xong mà chừng món chuốt sớm một đây chừng món anh chị thắng mạnh về phải nhắc tế chậu tế lại cái dệt kín tó bản tó cuống chắc lại phải lại tắt đỉnh bên trong như nào bốc bún cho bốc bùn nào bùn tả lướng bùn phà lướng bùn côn xong mà hươn rảo xả phá thành hoa để xưa đâu phải nhắc mày to lo khán cả bà mến tiết này có mẹ Pino ngày em ơi xong mà trong món anh chị dệt kín tó bản tó cuống tó huyên tó trầu trắng tích góp trắng dành dụng này trắng dành dụng này khoản kinh tế nhỏ nhỏ nưng xong trong cái dệt này là hết cần chăn nưng cái trắng mà mình đi trong hà để mình đi bên trăng mưa sần mét chép mưa lem chép nhám pì cho bần mà cái trắng này là hấp thử mà non là con thử mà rú xin cái trắng này xò cá mới họ tiếng này có mẹ Pino ngày em xong màn sàm na lại huyền lại xã thành niên những trái lại bàn hoặc banh và việc bác cản khản lại của cả tao mới khen tỏ mà một đường chuốt sớm mà đi các cái đôi mi sẵn ẩn xưa khốn tóc khẽ long thì tàu mà đi nó tàu lu là cái sò đại diện sò chúc là chuốt sớm mà đi hảo khăn xiềng sờ đi mưa nà mà mưa nừa lăng cho
để sáng lầy cây sáng pin ở còn tất sáu mắt tàu lũ lá sau đại diện là anh chị cho chúc cái nàyพ่อแม่พี่น้องem ở chúc cái nàyพ่อแม่พี่น้องem điểm mù củaมันไปหลายตัวđiểm quay củaมันไปหลายlắm sau chúc cái nàyพ่อแม่พี่น้องem siปีnhá mi luồn say saปีnhá mi luồn nào nhá mi hàng hai bắt chờ khẩu mướn lân dưới nào mặn dưới nào rồi đừng saปีsau chúc cái nàyพ่อแม่พี่น้องem mình nhớ bom cần kỳ lẩu mau mau té tăng luồng nhá giao thông bắt này nó thế nàyพ่อแม่พี่น้องem ơi xin được trân trọng cảm ơn tất cả toàn thể quý vị đã cùng nhau lắng nghe những tâm tư tình cảm và nhật sơ đã thay lời cho gia đình. Với các lời cảm ơn đến sự hiện diện của tất cả toàn thể quý vị ạ. Vâng, và để có những lời cảm ơn đến sự hiện diện của toàn thể quý vị ạ, thì ngay bây giờ đại gia đình của chúng tôi cũng sẽ có một ly rượu để thay cho những lời cảm ơn ạ. Chính vì vậy xin được trân trọng kính nhờ các anh chị trong phần bán tiếp tân, phần bán lễ tân của đại gia đình ạ, sẽ di chuyển những ly rượu nồng trở về phía sân khấu chính ạ. Và ngay bây giờ cũng xin kính chào kính mời tất cả toàn thể quý vị sẽ cùng nhau rót đầy ly rượu của mình không toàn thể quý vị ơi. Sau cảm ơn thế nàyพ่อแม่พี่น้องem nóป้องกันขายเต็มchénเหล้าคืนย่อสูงchénเหล้าคืนนั่นที่ไหนพ่อแม่พี่น้องem đó cho một chúng ta chúa sớm điนั่นที่ไหนพ่อแม่พี่น้องem đó. Vâng, xin kính chào kính mời toàn thể quý vị sẽ cùng nhau uống cạn ly rượu của mình ạ. Ông hành cácพี่น้องơi con coi cho một phanh gần này đó. Vâng, và ngay bây giờ thì cảm ơn trực tiếp đến sự diện của tất cả toàn thể quý vị. Mình xin kính chào kính mời anh chị sẽ chuẩn bị di chuyển về phía những hàng tiệc mâm cỗ. Hiện diện tại từng hàng tiệc mâm cỗ để có những ly rượu thành chúng tôi cảm ơn xin kính chào kính mời. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và ngày hôm nay một lần nữa nhận được sự quyền của gia đình, được sự yêu quyền của gia chủ trong buổi trưa ngày hôm nay thì ban tổ chức chương trình chúng tôi xin được gửi những lời cảm ơn chân thành, lời chân sâu sắc nhất đến sự hiện diện của tất cả toàn thể quý vị. Và ngay bây giờ có lẽ rằng để thuận tiện cho toàn thể quý vị sẽ cùng nhau dùng bữa cơm trưa và sẽ cùng nhau trò chuyện thì ban tổ chức chương trình chúng tôi xin phép được mời nhỏ nhạc lại và chương trình Zalo Văn nghệ xin phép được trở lại sau ít phút nữa. Theo lời chào gia đình xin được gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến sự hiện diện của tất cả toàn thể quý vị.